Phòng và trị viêm khớp bằng chai bi lăn tinh dầu. Công thức 1. Chào bạn. Sau khi chuẩn bị sẵn sàng nguyên vật liệu, bạn có thể tiến hành pha chế một chai bi lăn tinh dầu cùng tôi. Ta cần phải có tinh dầu gừng, tinh dầu lộc đề xanh, tinh dầu xả chanh, tinh dầu hương trầm, và tinh dầu khuynh diệp. Ngoài ra, một cái không thể thiếu ở đây đó là một chai bi lăn thủy tinh loại 10ml. Đây là cái bi lăn nằm trong cái nút chai. Lát nữa ta sẽ đóng cái nút chai này vào như thế này. Và đây là cái nắp đậy chai. Tôi để tất cả chúng ở đây. Còn nữa, một thành phần cũng không thể thiếu, đó là dầu rửa phân đoạn. Ta có thể gọi nó là dầu nền. Nó hòa tan, phân bố và giúp tinh dầu thâm nhập vào cơ thể. Và đây là cái xi lanh, một dụng cụ ta dùng để định lượng dầu nền. Tôi cũng để tạm nó ở đây. Bây giờ tất cả đã sẵn sàng, ta sẽ bắt đầu pha chế. Mời bạn quan sát và làm theo tôi. Ta sẽ lấy 8ml dầu rửa phân đoạn. Đây là vạch 8ml. Trước mắt, tôi sẽ chỉ cho khoảng một nửa số dầu này vào chai. Nửa dầu còn lại tôi sẽ cho tiếp vào chai sau. Tôi để tạm chúng ở đây. Ok. Bây giờ tôi sẽ cho lần lượt các loại tinh dầu này vào chai với liều lượng tính theo giọt như sau. Tinh dầu gừng 6 giọt, tinh dầu lộc đề xanh 4 giọt, tinh dầu xả chanh 4 giọt, tinh dầu hương trầm 4 giọt, và tinh dầu khuynh diệp cũng 4 giọt. Bây giờ ta sẽ cho nốt số dầu nền này vào chai. Đóng nút chai cùng với viên bi lăn. Đậy nắp ngoài. Lắc đều chai để tinh dầu được trộn lẫn với dầu nền.
Bây giờ ta dán nhãn lên vỏ chai. Việc này hết sức quan trọng, nhất là khi ta có nhiều chai cùng sử dụng. Trên nhãn, ở đây tôi ghi rõ chữ viêm khớp và ngày pha chế. Dán nhãn chắc chắn vào vỏ chai. Cách sử dụng chai bi lăn tinh dầu. Bạn có thể bôi tinh dầu trực tiếp vào chỗ đau do viêm khớp và bôi lên bề mặt da như thế này. Ở đây tôi bôi như vậy để minh họa, nhưng một người bị viêm khớp có thể đau ở các khớp chân, tay. Bạn có thể bôi trực tiếp hỗn hợp tinh dầu này lên các chỗ đau đó. Bôi vài lần mỗi ngày. Bôi liên tục lâu dài cho đến khi muốn thay đổi sang công thức khác. Bảo quản. Bạn hãy bảo quản chai bi lăn tinh dầu này trong mát và tối. Đây là một cách bảo quản chai lọ tinh dầu mà tôi rất ưa thích. Xin giới thiệu với bạn. Xin tặng bạn. Chúc bạn mạnh khỏe. Tạm biệt và hẹn gặp lại.